Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Marco. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Khi ấy Đức Giêsu và các môn đệ đến thành Giê-ri-khô. Khi Đức Giêsu cùng với các môn đệ và một đám người khá đông ra khỏi thành Giê-ri-khô, thì có một người mù đang ngồi ăn xin bên vệ đường. Anh ta tên là Bạc-ti-mê, con ông Ti-mê. Vừa nghe nói đó là Đức Giêsu Na-za-rét, anh ta bắt đầu kêu lên rằng: Lạy ông Giêsu, con vua David, xin rủ lòng thương tôi. Nhiều người quát bạt nạt, bảo anh ta im đi, nhưng anh ta càng kêu lớn tiếng: Lạy con vua David, xin rủ lòng thương tôi. Đức Giêsu đứng lại và nói: Gọi anh ta lại đây. Người ta gọi anh mù và bảo: Cứ yên tâm, đứng dậy, người gọi anh đấy. Anh mù liền vất áo choàng lại, đứng phắt dậy mà đến gần Đức Giêsu. Người hỏi: Anh muốn tôi làm gì cho anh? Anh mù đáp: Thưa thầy, xin cho tôi nhìn thấy được. Người nói: Anh hãy đi, lòng tin của anh đã cứu anh. Tức khắc anh ta nhìn thấy được và đi theo người trên con đường người đi. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Anh chị em vừa nghe Thánh Marco kể chuyện Chúa Giêsu chữa lành cho một người mù. Có thể có một vài người trong chúng ta nghĩ rằng là cái chuyện này tôi biết rồi, mà mắt tôi sáng lắm, đâu có mù đâu, cho nên câu chuyện này không có liên quan gì đến tôi hết á. Nếu có ai nghĩ vậy thì sai rồi. Bởi vì Thiên Chúa xuống thế làm người đâu chỉ để làm ông thầy chữa mắt, làm bác sĩ nhãn khoa, mà Chúa xuống thế làm người là để dạy chúng ta rất nhiều điều quan trọng. Cho nên mặc dù câu chuyện này có vẻ quen lắm, nhưng mà bây giờ chúng ta lắng nghe lại. Và tôi chỉ xin anh chị em nhớ một câu cuối cùng thôi. Thánh Marco kể thế này: Tức khắc anh ta nhìn thấy được và đi theo người trên con đường người đi. Anh chị em để ý, Thánh Marco không chỉ nói là anh ta nhìn thấy được và đi theo người, mà Thánh Marco còn nói thêm đi theo người trên con đường người đi. Vậy thì con đường người đi là con đường nào? Đó là con đường dẫn lên Jerusalem. Ở đó Chúa Giêsu sẽ bị bắt, bị đánh đập, bị đóng đinh vào thập giá và chết trên thập giá. Đó còn là con đường mà ngày hôm nay chúng ta gọi là đạo đó, tức là lối sống. Bởi vì trên con đường đi tới Jerusalem, Chúa Giêsu dạy các môn đệ nhiều bài học lắm. Phải sống đời sống hôn nhân gia đình ra làm sao, phải có thái độ với tiền bạc của cải như thế nào, phải có thái độ đối với quyền lực mà Chúa ban cho mình như thế nào. Đấy là lối sống của người môn đệ đi trên con đường người đi. Thế các tông đồ, các môn đệ của Chúa Giêsu lúc bây giờ có thấy được cái con đường này không? Thưa không. Các ông ấy chỉ thấy đây là con đường dẫn đến đau khổ, dẫn đến thập giá, dẫn đến cái chết, chứ không phải là đường dẫn đến sự sống. Thế cho nên là các ông ấy phản ứng và ngăn cản Chúa Giêsu đi lên Jerusalem. Đang khi đó cái anh mù này
mắt thì mù, nhưng khi được Chúa chữa lành thì ngay lập tức anh ta đi theo Chúa trên con đường Chúa đi. Đấy mới là vấn đề, thưa anh chị em. Các môn đệ đã theo Chúa lâu năm và được Chúa dạy dỗ chi tiết lắm, vậy mà không thấy con đường. Đang khi đó người mù này được chữa lành, giờ lại thấy. Chúng ta cũng phải xét mình. Hầu hết chúng ta ở đây là người đạo gốc đấy, tức là theo Chúa lâu năm lắm rồi đấy. Thế còn những người mới theo đạo thì mình gọi là tân tòng, mà chưa chắc là đạo gốc nhìn thấy con đường của Chúa, mà tân tòng thì không thấy đâu. Cho nên cũng là dịp để chúng ta xét mình. Hôm nay là Chúa Nhật được gọi là Chúa Nhật truyền giáo, để tất cả giáo hội ý thức lại sứ vụ truyền giáo của Chúa Giêsu để lại cho chúng ta. Thế thì truyền giáo là gì? Căn cứ vào câu chuyện tin mừng mà anh chị em mới nghe đó, tôi có thể định nghĩa truyền giáo là giới thiệu cho người khác về con đường của Chúa Giêsu đi và mời gọi người ta cùng đi với chúng ta. Giới thiệu với con đường đó. Tất cả chúng ta ở đây là người biết và tin vào Chúa là nhờ sự giới thiệu, phải không? Các vị thừa sai từ phương Tây xa xôi đến Việt Nam giới thiệu Chúa Giêsu và tin mừng của Chúa cho tổ tiên chúng ta, rồi tổ tiên mình truyền lại, giới thiệu lại cho ông bà mình, rồi ông bà mình lại giới thiệu lại cho cha mẹ của chúng ta, và đến lượt chúng ta. Đấy là những anh chị em sinh ra trong gia đình Công giáo. Còn những anh chị em biết Chúa sau này thì cũng là nhờ sự giới thiệu. Có thể là do sự giới thiệu của người bạn đời, có thể do sự giới thiệu của một ai đó mà mình gặp gỡ, mình làm việc chung trong cuộc sống. Qua đó mình mới biết Chúa, tin Chúa. Tất cả chúng ta biết Chúa là đều nhờ sự giới thiệu của người khác. Vậy thì bây giờ đến lượt mình cũng phải giới thiệu cho người khác. Đó là nhiệm vụ. Mà giới thiệu bằng cách nào? Trong sứ điệp truyền giáo năm nay, Đức Giáo hoàng Francisco chọn một câu ở trong sách Công vụ các tông đồ làm chủ đề cho sứ điệp. Cái câu đó là: điều chúng tôi đã thấy và đã nghe thì chúng tôi không thể không nói, không loan báo. Đó là lời của các thánh tông đồ trả lời trước mặt vua chúa quan quyền thời bấy giờ. Điều chúng tôi đã thấy và đã nghe. Thấy cái gì và nghe cái gì? Nghe những giáo huấn tuyệt vời của Chúa, thấy những việc lành Chúa làm, thấy Chúa chữa bệnh để cứu người ta, thấy Chúa cho kẻ chết sống lại, thấy Chúa bị bắt bớ đánh đập vì sự thật, vì chân lý, chấp nhận cái chết vì tình yêu thương, rồi thấy Chúa sống lại và gặp gỡ Chúa khi Ngài hiện ra với các ông. Tất cả những cái điều mà chúng tôi thấy và chúng tôi nghe thì bây giờ chúng tôi không thể không nói, không thể không loan báo. Thì nếu câu đó mà áp dụng cho chúng ta ngày hôm nay thì mỗi người trong chúng ta phải tự hỏi: mình đã thấy Chúa chưa? Mình đã chịu nghe Chúa chưa? Để mình có thể nói, để có thể loan báo, để làm công việc truyền giáo. Lúc đó chúng ta sẽ thấy cái mối quan hệ mật thiết giữa đời sống công giáo của mình và công việc truyền giáo. Từ mấy thập niên nay,
Ngoài từ truyền giáo thì giáo hội Công giáo chúng ta còn dùng một từ khác nữa gọi là phúc âm hóa. Mà khi nói đến phúc âm hóa đó thì không chỉ là tôi rao giảng phúc âm cho những người chưa biết Chúa, mà phúc âm hóa còn có nghĩa là chính tôi cần được phúc âm hóa. Bởi vì tuy tôi đã tin Chúa rồi, nhưng mà tinh thần của phúc âm chưa thấm nhập vào trong cuộc đời tôi cho đủ. Cho nên chính chúng ta cần được phúc âm hóa. Và mình càng được phúc âm hóa sâu sắc bao nhiêu thì càng có khả năng để phúc âm hóa người khác bấy nhiêu. Nói theo câu chuyện của anh Bù này, mình càng nhìn thấy rõ và đi trên con đường của Chúa Giêsu bao nhiêu thì mình càng có khả năng giới thiệu con đường đó cho những người khác. Vì vậy, thưa anh chị em, hôm nay chúng ta có dịp để nhìn lại đời sống đức tin của mình. Xin Chúa giúp cho chúng ta củng cố và làm sâu sắc hơn đời sống đức tin của mình, để nhờ đó chúng ta có thể cộng tác vào sứ mệnh truyền giáo mà Chúa để lại cho giáo hội một cách nhiệt thành hơn và tích cực hơn. Amen. Thưa anh chị em và các bạn, ở trong kinh Hòa Bình của Thánh Francisco Assisi, anh chị em chúng ta hát lên rằng: lạy Chúa, xin hãy dùng con như khí cụ bình an của Chúa, để con đem yêu thương vào nơi oán thù, đem thứ tha vào nơi lăng nhục. Rồi sau đó chúng ta lại hát tiếp một câu khác: để con dọi ánh sáng vào nơi tối tăm, đem niềm vui đến chốn u sầu. Nếu các bạn hiểu cái lời kinh này không chỉ là một lời cầu nguyện, mà còn là một lời kinh diễn tả cái lối sống đích thực của một người Kitô hữu, thì như vậy bổn phận của mình không chỉ là đem yêu thương vào nơi oán thù, mà còn là dọi ánh sáng vào chốn tối tăm. Tức là cái nhiệm vụ nối tiếp chủ đề truyền giáo mà Chủ nhật tuần trước chúng ta đã nhắc tới với nhau. Thế nhưng mà làm sao mình có thể dọi ánh sáng vào nơi tối tăm khi mà chính mình không có ánh sáng? Không chừng là chúng ta sẽ rơi vào cái tình trạng như người ta kể là có một anh mù, anh đến thăm một người bạn, lâu ngày không gặp nhau cho nên là nói chuyện mãi đến tối mịt rồi mới giã từ ra về. Thế đến lúc về thì anh bạn anh mới nói là trời tối quá rồi, thôi để tôi thắp cho anh cái đèn anh cầm về. Anh ta mới bảo bộ anh muốn đùa, tôi mù mà, ban đêm thì cũng giống như ban ngày thì có làm sao. Bảo không dám đùa với anh, thế nhưng mà anh thì không cần đèn, thế nhưng đi đêm thì anh phải cầm cái đèn trong tay để người ta nhìn thấy, chứ nếu không người ta đụng vào anh. Anh thì nghe có lý quá. Thế là tuy là mù nhưng mà tay xách cái đèn rất là vui vẻ và hiên ngang đi về. Đang đi thì không biết là có ai, người ta đi ngược chiều, nó đụng đến dầm một phát, người ta té xuống bên vệ đường. Tức quá, người ta chửi: đồ đuôi, người ta cầm cái đèn như thế này mà mày không thấy à? Vừa mới chửi xong thì nghe cái tiếng thằng kia nó văng tục ra, nó bảo: mày mới là đồ đuôi, đèn tắt mẹ nó từ hồi nào mà còn chửi người ta. Không chừng chúng mình lại rơi vào tình trạng đó thì nó nguy hiểm. Làm sao có thể dọi ánh sáng vào nơi tối tăm khi mà ánh sáng của mình đã tắt ngấm? Đặt câu hỏi như thế thì lập tức các bạn và tôi thấy anh mù Bartimê trong tin mừng trở thành gần gũi với mình. Anh ta không còn phải là một khuôn mặt xa lạ của 20 thế kỷ về trước, và ngày hôm nay mình đọc cứ như là đọc truyện cổ tích. Nhưng mà anh ta trở thành một khuôn mặt mời gọi mình suy nghĩ về chính cuộc đời của mình.
Dĩ nhiên tôi đâu dám nói là các bạn bị mù. Tất cả các bạn đều có những cặp mắt rất sáng mà lại còn rất đẹp nữa. Những người không cận thị thì dĩ nhiên là mắt phải đẹp hơn những người cận thị rồi. Thế nhưng mà các bạn thấy ngày hôm nay người ta còn nói đến mù chữ. Vài năm nay lại thêm một thứ mù nữa, mù vi tính. Tôi cũng đang sợ mình bị mù vi tính. Tức là một thứ mù về mặt trí tuệ. Và ngay trong phúc âm, Chúa Giêsu đã từng có lần mắng môn đệ của mình: các anh có mắt mà như mù. Một thứ mù về mặt tâm linh. Và tôi tưởng rằng Thánh Mác-cô khi kể câu chuyện này chắc Ngài không có ý nhắm đến chuyện mù về mặt thân xác đâu. Bởi vì thời đó cũng giống như thời nay, có rất nhiều anh chị em khiếm thị, nhưng mà Chúa Giêsu đâu có chữa cho tất cả mọi người đâu. Ngài chữa cho có 1-2 người mang tính biểu tượng. Và chắc là Thánh Mác-cô cũng không có ý nói đến cái thứ mù chữ đâu. Bởi vì không thấy phúc âm kể Chúa Giêsu mở lớp tình thương để dạy học. Nhưng chắc là Thánh Mác-cô nhấn mạnh đến thứ mù tâm linh, thứ mù về mặt tinh thần. Thế ta có thể hiểu như thế nào về tình trạng mù này? Tôi nhớ đến một câu chuyện mà tất cả các bạn đều thuộc lòng. Có 5 anh mù đi xem voi, và người ta bảo họ mô tả xem con voi nó giống cái gì. Thì có một anh dõng dạc tuyên bố con voi nó giống như cái cột nhà, bởi vì ông ấy vớ được cái chân của nó mà. Một anh khác thì tuyên bố con voi nó giống như cái quạt, bởi vì ông rờ được cái tai. Thế còn cái ông mà rờ được cái vòi voi, cái bụng voi thì không biết là ông mô tả bằng cái gì. Câu chuyện này coi vậy mà thấm thía lắm. Ở đây tôi muốn chia sẻ với các bạn là chúng mình có thể rơi vào tình trạng mù về mặt tinh thần theo nghĩa là mình không nhìn thấy chân lý toàn diện về cuộc sống. Ta chỉ nhìn thấy một chân lý phiến diện, giống như anh mù ấy như mô tả con voi nó giống như cái cột nhà phiến diện. Từ 30 năm về trước, một nhà xã hội học Mỹ đã lên tiếng về con người thời đại mà ông gọi là con người một chiều kích. Tôi thấy nhận xét đó vẫn còn đúng cho đến hôm nay, mà có lẽ càng ngày càng đúng hơn. Con người một chiều kích. Bởi lẽ cuộc sống của con người ta được đan kết bằng nhiều chiều kích. Có một chiều kích hướng thượng mà mình gọi là chiều dọc trong mối quan hệ với Thiên Chúa. Có một chiều ngang nữa trong quan hệ bình đẳng yêu thương đối với mọi người. Và có một chiều quan hệ với thế giới vật chất. Thế nhưng mà xem ra càng ngày con người ta càng quên mất cái chiều hướng thượng, quên mất cả cái quan hệ hằng ngang với anh em trong tình yêu thương, mà chỉ quan tâm đến cái quan hệ với tiền bạc, với thế giới vật chất. Con người một chiều kích. Chúng mình không khám phá, không sống được cái chân lý toàn diện về cuộc sống của con người. Thế thì nguyên nhân nào có thể dẫn đến tình trạng đó? Trở lại với hoàn cảnh của những anh chị em khiếm thị. Hầu hết là anh chị em khiếm thị bị mù từ lúc mới sinh. Có một số người là do tai nạn sau này rồi rơi vào tình trạng mù lòa. Thế nhưng nếu hiểu mù là mình không nhìn thấy sự vật á, thì cũng có những lúc các bạn và tôi không thấy, mặc dù mắt mình sáng. Chẳng hạn như là đang tự nhiên bây giờ nếu mà ông nhà đèn ông cúp điện một cái, mình chẳng nhìn thấy gì cả, thiếu ánh sáng. Hoặc là có những khi có ánh sáng, mắt mình cũng sáng nữa, nhưng mà lại đang đau mắt, thành thử ra mình tự lấy cái khăn bịt mắt lại cho nó tối mà nó lại thoải mái, nó đỡ nhức.
Những hình ảnh đó khiến cho tôi nghĩ đến tình trạng mù lòa về mặt tinh thần. Nếu mà nói rằng về mặt tinh thần có những người mù từ lúc bẩm sinh, tôi không tin. Bởi vì tất cả mọi người đều là hình ảnh của Thiên Chúa. Và vì thế Chúa đều ban tặng cho mọi người cái khả năng nhận biết chân lý. Thế nhưng ta có thể rơi vào tình trạng mù lòa tâm linh này có lẽ do cái nguyên nhân thứ hai và nguyên nhân thứ ba. Nghĩa là mình thiếu ánh sáng. Có những hoàn cảnh và có những môi trường sống mà nơi đó ánh sáng của chân lý bị nhận chìm. Và vì thiếu ánh sáng đó cho nên người ta không còn nhìn thấy chân lý. Giống như là người ta kể một hình ảnh trong một nhà trường dành cho các học viên khiếm thị. Thầy hiệu trưởng thuyết phục các học viên rằng tất cả các bạn đều là những người bình thường và tất cả mọi người trên thế giới đều giống các bạn, không có gì khác cả, cho nên là các bạn an tâm. Ông thầy hiệu trưởng đó, bằng cách đó, ông ấy đã tạo cho tất cả học viên của mình một cảm giác rằng họ đang sống như là những con người bình thường. Họ đang sống trong thiên đàng. Mà tiếc quá, cái thiên đàng này vẫn chỉ là thiên đàng mù. Người ta thiết lập thiên đàng mù đó bằng cách che giấu chân lý. Người ta thiết lập cái thiên đàng mù đó bằng cách là dập tắt ánh sáng, không cho con người nhìn thấy chân lý toàn diện về cuộc sống. Có những hoàn cảnh, có những môi trường như thế đấy. Và nếu do lòng tin mà chúng ta tuyên xưng Chúa Giêsu Kitô là ánh sáng thế gian, thì các bạn hiểu có những hoàn cảnh và có những môi trường mà nơi đó ánh sáng thế gian là Chúa Giêsu bị dập tắt, bị nhận chìm. Người ta cũng có thể rơi vào một tình trạng mù lòa tâm linh là bởi vì mình không muốn thấy. Anh mù Bartimê hôm nay Thánh Marco kể là bởi vì anh ấy mù cho nên đang khi Chúa Giêsu và mọi người đi ở trên đường, ông không có thấy đường đâu, ông đâu có đi được, ông ngồi ở bên vệ đường. Nhưng đến khi Chúa Giêsu chữa lành cho anh ta xong thì anh ta lên đường và đi theo Chúa Giêsu. Và các bạn có biết cái con đường đó là đường nào không? Đó là con đường dẫn tới Jerusalem, cũng là con đường dẫn tới cây thập giá trên đồi Cam Vê. Chúng mình có khi khác với anh mù Bartimê. Mình lên đường nhưng mà mình không dám lên đường theo Chúa Giêsu, mà mình quay 180 độ, mình đi theo cái hướng ngược chiều. Bởi vì mình sợ cái con đường này nó dẫn đến cây thập giá, sợ hy sinh. Tất cả chúng ta đều có kinh nghiệm rõ ràng như thế. Có những lúc mà các bạn và tôi thấy rõ là Chúa mời gọi tôi phải sống thế này, mà mình vẫn chối từ như thường. Có những lúc mà các bạn và tôi thấy rõ là Chúa nói với tôi như thế này là tội lỗi, là không được, mình vẫn làm như thường. Muốn chữa lành một bệnh tật hoặc một thói xấu phải đi tìm nguyên nhân. Tôi không nghĩ cái nguyên nhân gây nên tình trạng mù lòa tâm linh nơi chúng ta đó là từ bẩm sinh. Tôi cũng không nghĩ cái nguyên nhân đó là vì mình thiếu ánh sáng. Bởi lẽ tất cả các bạn và tôi đều tin nhận Chúa Giêsu là ánh sáng trần gian. Nhưng có lẽ cái nguyên nhân cụ thể nhất đối với chúng ta đó là mình không muốn thấy. Bởi vì cái ánh sáng nó chói chang quá, cái con đường mà Chúa Giêsu mời gọi khó khăn quá, cho nên là mình không muốn thấy. Suy nghĩ như vậy, bây giờ quay trở lại với lời cầu nguyện của Thánh Francisco. Xin Chúa dùng con như khí cụ bình an của Chúa để con dọi ánh sáng vào nơi tối tăm. Thưa các bạn,
tự thân chúng ta không là ánh sáng. Phải nhớ như vậy. Chỉ có một mình Chúa Giêsu là ánh sáng thôi. Nhưng mà mình đón nhận ánh sáng đó và mình phán chiếu ánh sáng đó vào nơi tăm tối. Hiểu như thế thì điều quan trọng là làm sao mình biết đón nhận. Mình càng đón nhận ánh sáng đó nhiều bao nhiêu, sâu bao nhiêu, thì mình càng có khả năng phản chiếu bấy nhiêu. Kỳ vừa rồi đi công tác ở tỉnh xa, tôi có nghe một linh mục kể chuyện một đảng viên làm việc trong buồng máy nhà nước có tâm sự với linh mục đấy. Tức là trong cái tỉnh đó thì có một xã mà tới 90% đồng bào là Công giáo. Thế ông đảng viên này, ông ấy nhận xét về cái xã mà có 90% người Công giáo, là ở xã đó có những vấn đề mà đảng ủy ở các xã khác lấy làm lo lắng. Thí dụ như là cà phê đèn mờ, thí dụ như là tình trạng thanh niên nam nữ bê bối này, thì ở cái xã đó là không hề có. Đó là một. Cái thứ hai nữa là ở xã đó những công trình chung, thí dụ là người ta sống theo hai bờ kênh thế này, bây giờ làm những cái con đường dọc hai bờ kênh để cho trẻ đi học, rồi đi chợ búa, rồi đi làm công tác nó dễ dàng. Ở cái xã đó là những công trình đó là rất tốt. Rồi thì đưa điện từ ở ngoài đường lớn vào bên trong rất tốt. Và một nhận xét thứ ba nữa là ở cái xã đó thanh niên rất hiếu học. Trong một xã có 10 ấp, vậy mà ở một ấp thôi có tới 50 sinh viên đại học. Mà các bạn biết là đâu có giống thành phố mình đâu, ở dưới miền quê đi học là vất vả lắm. Thế mà trong một ấp có tới 50 sinh viên đại học. Ông đảng viên đấy, ông ấy nói một nhận xét rất là khách quan. Rất là khách quan. Cứ kể chuyện đấy thôi. Nhưng mà ta thấy gì? Thế ta thấy những anh chị em Công giáo của mình trong cái vùng nông thôn đó, họ đón nhận Chúa Giêsu vào trong cuộc đời của mình, rồi nó phản chiếu trong một cái cuộc sống rất là tự nhiên, không có tình trạng luân lý bê bối, cà phê đèn mờ bây giờ rất nhiều ở nông thôn. Thế rồi những công trình chung được phát triển rất là tốt đẹp. Thôi thì các bạn trẻ mong muốn học hành để mà phát triển con người, phát triển cuộc sống của mình. Qua đó là người ta nhận xét thấy cái niềm tin vào Chúa Kitô nó có một tác động thực sự ở trong cuộc sống của con người. Thế cho nên tôi xin chia sẻ lại cái chứng từ rất là cụ thể đó, không phải là để khoe khoang về giáo hội đâu, nhưng để chúng ta nói với nhau rằng ta càng đón nhận Chúa Giêsu vào trong cuộc đời của mình sâu bao nhiêu thì ta càng có khả năng phản chiếu ánh sáng đó bấy nhiêu xuyên qua chính cuộc sống hàng ngày của mình. Chính vì vậy, xin biến lời tuyên xưng đức tin hôm nay trở thành một lời cầu nguyện. Xin Chúa cho anh chị em chúng ta tin thực sự Chúa Giêsu là ánh sáng thế gian, là đường, là sự thật, là sự sống, và dám thể hiện niềm tin đó trong đời sống hàng ngày của mình. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.